Nằm ngay trong lòng dự án khu đô thị Vinhome Central Park với diện tích khoảng 14 hecta, công viên Vinhome Central Park chạy dọc theo triền sông Sài Gòn, ôm trọn khoảng không gian rộng lớn của toàn bộ dự án. Lấy cảm hứng từ công viên nổi tiếng Central Park của thành phố New York, hoa lệ nhưng vẫn mang hơi hướng Á Đông. Công viên ven sông này bao gồm nhiều mảng không gian đáp ứng nhu cầu thư giãn sinh hoạt của người dân ở mọi lứa tuổi, từ đi dạo, nghỉ dưỡng đến các hoạt động tập thể. Khu đô thị hiện đại và cao cấp bậc nhất Việt Nam Vinhome Central Park do tập đoàn Vingroup đầu tư, tọa lạc tại khu vực Tân Cảng cũ, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Nơi đây có tổng diện tích trên 43 hecta, được thiết kế là thành phố xanh thu nhỏ với mật độ xây dựng chỉ 16%, diện tích công viên lên đến 14 hecta,